Các bạn, hôm nay mình sẽ nói lại hai phần. Phần đầu tiên là mình sẽ nói về lingking sound, và phần thứ hai là mình sẽ nói về tongue switch. Đầu tiên về lingking sound, mình sẽ chỉ các bạn đầu tiên là phụ âm đứng trước nguyên âm. Đầu tiên là phụ âm của nguyên âm và không đọc tay rời. Đầu tiên thì make up, break up, check it, look at it. Make up, các bạn thấy mình make up, break up, check it, look at. Và thứ hai mình sẽ có nếu phụ âm gió trước nguyên âm, phụ âm gió trước nguyên âm thì mình sẽ chuyển thành phụ âm những thanh tương ứng wristband, breath in, breath in, sourus. Và thứ ba là mình nói với các bạn là những nguyên âm được trước. Nguyên âm đầu tiên là nguyên âm tròn môi thì các bạn sẽ cho cái khen ở giữa do it, show up, do. Và tiếp theo thì mình sẽ tiếp tục là ở phần nguyên âm đứng trước nguyên âm, nhưng đây là các nguyên âm bẹp môi, thêm G vào giữa cái âm I, A và I, E. Các bạn eyes, và cuối cùng là những phụ âm đứng trước. Những phụ âm đứng trước phụ âm thì mình sẽ nối chúng lại với nhau, Nashiro, deep milk. Và tiếp theo mình sẽ giới thiệu với các bạn về tongue twist. Sau đây mình sẽ đọc về bài tongue switch cho các bạn nghe. Các bạn nhìn đọc theo mình nhé. Of all the felt I ever felt, I never felt that. Felt like that, felt. If you can any candy can't, how many candy cans can or candy can or can't? If you can candy cans, come, stay came, no need for Ellen. It only hurts, it doesn't harm. Shalalis. Sick, shake, hicks, nick, shake, slick, bricks, with, picks, and sticks. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi và mong các bạn chú ý nhận xét. Xin chào các bạn.